mời bạn về thăm Đà Nẵng, thành phố có con sông chảy ngang, bờ cát trắng ven eo biển xanh. Nào mời bạn về thăm Đà Nẵng, đường phố với những cây cầu xinh nằm vắt véo qua đôi bờ sông. Về chợ Hàn rồi qua Trần Phú, về non nước ghé thăm Hội An, Hải Vân ngắm tháp Chăm Mi Sơn. Ai đi xa nhớ về quê hương mến yêu, nghe lòng trào dâng bao nỗi nhớ khôn nguôi. Ôi nên thơ sông Hàn chờ bao ánh sao, dưới choáng lưng lệ về với biển khơi. Trong sương mai sơn trà hiện ra nhớn nhớ, bao nàng tiên nữ giáng xuống cõi trần gian. Trông xa xa con thuyền trải nếp bên, bóng cây mơ màng tựa như bức tranh. Về chợ Hàn rồi qua Trần Phú, về non nước ghé thăm Hội An, Hải Vân ngắm tháp Chăm Mi Sơn. Ai đi xa nhớ về quê hương mến yêu, nghe lòng trào dâng bao nỗi nhớ khôn nguôi. Ôi nên thơ sông Hàn chờ bao ánh sao, dưới choáng lưng lệ về với biển khơi. Trong sương mai sơn trà hiện ra nhớn nhớ, bao nàng tiên nữ giáng xuống cõi trần gian. Trông xa xa con thuyền trải nếp bên, bóng cây mơ màng tựa như bức tranh. Như tờ giăng mây lụa tung xóa tóc ai, sao nàng hờ hững có biết chăng lòng anh. Ôi trong mơ hay thức mà ta đắm say mãi. Cho tôi xin một vé đi tuổi thơ, để trở về với giấc mơ ngày xưa. Bút mực truyện tranh, những gói bằng ngô trong ngăn bàn. Cho tôi xin về lại thời tập tô, để vẽ ông mặt trời hiền như bố. Những chiều dòng chơi, say mê những món đồ Hàn. Cho tôi xin về lại mái trường xưa, dù trường thật bé nhưng ước mơ thật to. Từng ngày chăm lo, cô giáo vui như mẹ hiền. Cho con xin về với ông bà thương, những chiều nhõng nhẽo vòi tiền nhổ tóc sâu. Mỗi sợi trắng tinh con lấy bà 500 đồng. Hãy cho tôi xin một vé không hai,
Mà dẫu hôm nay ga đông đường dài, vẫn cho tôi xin được trở về tuổi thơ ngây ngô với bao mộng mơ. Hãy cho tôi xin một vé không hai, vé đi thôi không cần quay trở lại, chỉ cần cho tôi được trở về ngày xưa, sóng trôi với những ngày mưa. Hãy cho tôi xin hàng vé chung thôi, dẫu tháng năm có lớn thêm thật rồi, chỉ cần cho tôi được trở về tuổi thơ thì tôi sẽ xin chờ hoài. Xin chào các bạn thân mến. Hiện tại là mình đang trên đoạn đường đi đến bán đảo Sơn Trà, là cái nơi mà thần Chinh Pháp nổ súng sông lược đầu tiên ở Đà Nẵng, nói chung là của nước ta luôn. Trước mặt các bạn có thấy không? Đây là biển Đà Nẵng, rất là đẹp đúng không? Mà bây giờ không ai tắm hết, tại vì đây không phải là bãi tắm, ở đây là để người ta đánh bắt cá. Và trước mặt mình đằng xa xa đằng kia có một cái tượng Bà Quan Âm rất là lớn, người ta gọi là chùa Linh Ứng. Bên cạnh khác có một cái tên gọi là bãi Bụt. Và bây giờ từ đây đến đó mình được đón khoảng 6 km. Bây giờ mình sẽ chạy đến đó để bắt đầu tham quan cái chùa Linh Ứng này như thế nào nha. Đằng trước mình các bạn thấy không? Núi non rất là hùng vĩ. Rồi, xin hết ạ. Xin chào các bạn. Đây là quang cảnh của chùa Linh Ứng. Đây là ở phía trên cao của chùa và nhìn xuống thấy toàn bộ thành phố biển Đà Nẵng ở bên dưới. Và đây là bậc thang đi lên. Bên cạnh đó một điều không thể thiếu ở đây nữa, đó chính là tượng Phật Bà Quan Âm cao 67 m. Tượng Phật Bà Quan Âm đứng ở giữa hòn đảo Sơn Trà và nhìn thẳng ra biển. Thì nghe đồn rằng là tượng này ở đây rất là linh thiêng để bảo vệ cho các du thuyền để đi đánh cá. Chào các bạn, hiện tại là mình đang ở bãi Bụt. Bây giờ mình sẽ đi tiền trạm ở xong cái khu vực này và mình sẽ đi xuống ở dưới đó để tham quan. Có thể là chúng ta sẽ sinh hoạt nhóm ở đây, hoặc là tổ chức, hoặc là làm một cái gì đó dưới này. Mình nghĩ là nó rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ xuống tới dưới thì có gì thì chút xíu nữa các bạn sẽ biết ha. Vậy ha, mình đang đi xuống, dốc cao lắm. Xin chào các bạn, hiện tại là mình đang ở tại phố cổ Hội An và bây giờ là 8 giờ tối. Bây giờ mình đang đi lên cầu, rất là đẹp đúng không ạ? Và đằng xa xa là những ngôi nhà phố cổ. Chào các bạn, hiện tại là mình đang ở phố cổ Hội An. Bây giờ là khoảng 8 giờ 30. Thì phố cổ Hội An thì nó nằm ở bên địa phận tỉnh Quảng Nam. Muốn đi đến đây chúng ta phải thuê xe máy và đi từ cầu sông Hàn đến đây khoảng 30 km. Mà mình đi trên đường thì đèn rất là sáng, nhưng mà có điều người đi thì cũng ít. Thành ra là khuyên các bạn nên suy nghĩ là cái việc đi xe đạp đến đây. Còn các món ăn ở đây thì nãy giờ mình chưa có thử, mình mới thử được có một loại bánh thôi. Thì bây giờ mời các bạn tham quan
một chút về cái đường phố phố Hội An vào ban đêm ha. This one time is alright. Đẹp khen ạ. Thành heo quay rồi. Chứ rồi có gì tôi trả chứ. Lo tao đi bí. Nên em lo tao đi. Tao đếm từ 10 đến 1 phút. Sẵn đi chặt dai mày. Ê, tao vừa lấy cho mày đào. Đây xe rồi. Nó bừng nó theo kia nào mà. Rồng chuẩn bị phun nước. Được chưa? Được mà. Thôi đó. Má ảo quá. Lòng nó tuyệt vời. Buổi trước còn hẹn chi với Trâm giảm ăn mà. Hết lúc rồi, nó đang bơm nước từ cầu. Kia kìa, đâu có đang Ủa nó bay vậy? Bên của tay. Hình như khung cái là chết mà làm sao á. Coi đi thì. Chỗ đó dữ à. Thấy không? Thấy nóng mà đi lúc nóng. Nước đâu? Còn một lần bơm bỏ dao qua cả lửa nước luôn. Đây là một màn tắm mưa tổng thể thưa các bạn. Lâu lắm rồi Đà Nẵng có một mùa như thế này. Đà Nẵng luôn.
lột áo tắm luôn. Nhìn các bạn chảy trâu. Thì quay mấy cảnh phim mà có Đây là lễ hội té nước. Làm ra cái mấy con nó lạnh nữa mà gồng phun sạc lửa ra bánh. Đây là dòng sông Hàn thơ mộng về đêm. Lúc này là lúc 10 giờ tối. Và bên tay phải lần trước mặt là có 2 cây cầu. Ở bên phía đầu bên kia, cây cầu dây văng màu đỏ có tên gọi là Trần Thị Lý. Còn cây cầu đang uốn lượn màu xanh dương và đang từ từ chuyển sang màu xanh lá cây, đó chính là cầu Rồng, mà đêm qua đã phun lửa vào lúc 21 giờ. Và ở đầu bên trái của sông Hàn là cầu Hàn, còn gọi là cầu quay. Cầu này thì khoảng 1 giờ đêm sẽ quay qua đặng cho du khách chiêm ngưỡng. Lúc xưa thì quay qua để cho tàu bè qua, còn hiện tại thì tàu bè định nó không có qua giờ này nữa. Ở đây hiện tại thì muốn quay được cái cầu Thuận Phước Tuốt ở bên kia, cầu dây vọng lớn nhất ở Việt Nam á, rất là khó.